ngày 3 tháng 5 năm 2022 thêm 2.709 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch ngày 3 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm xuống còn 2.709 ca tại 53 tỉnh, thành. Đặc biệt trong ngày không có bệnh nhân nào tử vong. Cả nước tiêm gần 1,55 triệu liều vaccine phòng COVID-19 tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 5 đến 16 giờ ngày 3 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.709 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh và 2.709 ca ghi nhận trong nước, giảm 413 ca so với ngày trước đó tại 53 tỉnh. Thành phố có 1.653 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 711, Phú Thọ 242, Yên Bái 147, Quảng Ninh 141, Tuyên Quang 119, Vĩnh Phúc 115, Nghệ An 113, Bắc Cạn 90, Lào Cai 89, Thái Bình 80, Đà Nẵng 59, Lâm Đồng 52, Cao Bằng 51, Thái Nguyên 49, Hà Tĩnh 45, Quảng Bình 38, Bà Rịa Vũng Tàu 35, Lai Châu 33, Hòa Bình 33, Hà Giang 29, Bắc Ninh 29, Sơn La 28, Nam Định 27, Ninh Bình 27, Lạng Sơn 26, Điện Biên 26, Bình Phước 26, Hà Nam 25, Hưng Yên 25, Hải Dương 23, Gia Lai 20, TP, Hồ Chí Minh 19, Bình Dương 18, Thanh Hóa 17, Cà Mau 14, Tây Ninh 13, Hải Phòng 11, Vĩnh Long 11, Bắc Giang 8, Phú Yên 8, Bình Định 6, Khánh Hòa 5, Quảng Trị 4, Quảng Ngãi 4, Thừa Thiên Huế 4, Đắk Nông 3, Cần Thơ 3, Bến Tre 2, An Giang 2, Đồng Nai 1, Long An 1, Đồng Tháp 1, Kiên Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -121, Hưng Yên -76, Hà Nội -50. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ +57, Hòa Bình +21, Bắc Cạn +20. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 07 ngày qua 5.121 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.659.358 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.745 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.651.608 ca, trong đó có 9.264.464 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.588.401, Thành phố Hồ Chí Minh 608.495, Nghệ An 481.955, Bắc Giang 385.304, Bình Dương 383.436. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.825 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.267.281 ca, số bệnh nhân đang thở oxy là 475 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 376 ca, thở oxy dòng cao SFNC 50 ca, thở máy không xâm lấn 11 ca, thở máy xâm lấn 36 ca, ECMO 2 ca. Số bệnh nhân tử vong từ 17 giờ 30 ngày 2 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 3 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.044 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN.
tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 2 tháng 5 có 13.923 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 215.005.042 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.084.726 liều, mũi 1 là 71.459.618 liều, mũi 2 là 68.645.102 liều. Mũi 3 là 1.505.937 liều, mũi bổ sung là 15.309.302 liều, mũi nhắc lại là 39.164.767 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.377.112 liều, mũi 1 là 8.908.013 liều, mũi 2 là 8.469.099 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.543.204 liều, mũi 1.